Ở trên bờ đó nha Miu. Miu. Thấy chưa Miu? Hả?
Nào, về đây ăn thôi.
trong nhà ngoan nhá. Đi vào nhà đi. Nhà trong nhà ngoan lại đi chợ nhé, đi vào nhà đi. Củ cải nè, loại trừ coi là trừ cùi nhá, ăn nó thoải mái như thế được. Dạ. Quăng là đừng nữa. Tiền một cân này. Không chỗ không. Bắt ở dưới ao nhà cháu. Đẹp. Thôi này con gì đấy thôi à? Dám mặc chọc ạ. May bây giờ mà. Rô bao nhiêu cháu? Chọc này to này, chọc liền to này thì làm sao mà ăn được thế? Không ai mổ được. Mua chung nhau luôn. Chấm này. Mọi người mua là mấy người chung nhau ăn. Dai dai. Cháu biết được cái kiểu thích ăn. Hai con tầm 2 mâm à? Cả tí xe đâu, bỏ cái này vào cho này. Em bỏ cái này vào. Từ từ cháu 1 cân đó, từ từ đấy. Đây. Cho cháu 1 cân. Cho cái vải. Chép có chi cái lấy. Ba phần bà không phải kia vẫn còn cân trong phần. 1 cân 2 này. Cân 2. Đây cân con này trắng cái phần phải cho nông sản đấy. Cái phần nó Bà lấy cái này gì bà? À đây này, đây cho bà. Cho bà lấy. Nhưng mà Bà lấy lắp cái này. đi rồi thì đứng từ từ để cho bán cho bạn kia này. Đây. Tranh nhau mua không nhanh không hết. Đây của bà ơi, của bà 60.000 bà. Này. À vâng. Cảm ơn bà nhé. Vâng. Bà đi về. Tranh nhau mua cá. Đang phải phát quả chưa không về ơn. Đang phải chưa lá. Liều liều các cô. Hầu ông hiểu đó. Dạ này 5.000. Cái này 55 6 ngàn. Con gái cái gì chị hết ta hù nghèo giá. Không được. À, hỏi nghèo. 170. Rồi, thằng này. Vâng. Cảm chị nhá. Anh Lịch ơi. Cân 3. Nhân ơi. Mua nhé. Lấy con này. Đây chị lấy con này. Mà xếp hàng từ lúc nào mày mua được? Ôi đến từ đầu rồi chị ạ. Em không thấy Cá em bắt dưới ao lên của nhà em. Đây cô ơi, cô cái này cân 3 này. Có, bán là 25 đến còn ít em bán thôi này. Ăn không? Cầm rồi em cầm dao để cắt đi. Sao em bán còn ít đâu. Vâng. Ông đi chợ không?
Lấy dầu dưa đi. Bán dầu dưa tí cháu. Bán dầu dưa. Cháu là cho em cân to này. Lấy mấy cân để lấy túi. Giá chị ơi. Ôi trời, ốc này thì mới là tự nhiên đấy, mà ốc sạch thì lại nuôi ở bể. Gái cô. Cá không xả ra bán sao được, phải xả ra chứ to quá. Có bán cả con thôi luôn ạ. Nào nó quả dày này nào nó mới dễ. Tốt đang bán đồ người làm. Con chắc phải 8-90. Từ này bao nhiêu? Cá đi cô ơi. Con cá này bao nhiêu cân đấy cháu? Cháu chưa cân. Cô lấy cái này. Thế à? Tại vì sáng nay tao mua ở cửa thì tao 20.000 đấy. Cháu sáng nay mua ở cửa 20.000 đấy. Đấy. Cân thì làm sao hết cái cân bé này của nó. Cái cân này thì chắc là lại không cân được hết con cá này. Cân này thì chắc là không hết được. Không hết đâu. Chắc là phải mượn cái to bên này cô. Cô ơi cho cháu cân nhờ con cá này với nhá. Cân kia của cháu. Đấy, mày thấy cô đoán đúng không? 6 cân 3. Đây của bà 6 cân 3 này. Vâng. Bao tiền? Xin nhá. Để nhá. Rồi cháu cân đây. Lấy mấy cân? 5-6 cân được để bán đỏ. Rồi, Miu. Miu, Miu.
Đúng rồi chưa? Ừ. Đúng rồi chưa? Đợi tí nữa nhá. Đợi tí nữa rồi ăn nhá. Tôi mưu. Mưu. Mưu mưu mưu.